Là Lăng Nha Vương tới rồi. Cái này xuất hiện. Phụ vương, giờ không phải lúc để tức giận. Tên Bùi Thủ Đức đó đã đi báo tin rồi. Đêm nay Trương Quang Phủ chắc chắn sẽ gây chuyện. Chúng ta nên ra tay trước. Tiên phát chế nhân. Con nói đi, cha nghe theo con. Bước đầu tiên là tương kế tự kế. Lý Sung không hề nói dối. Tại vách ưng tùy của thực có chôn giấu một lô vật tư. Có điều đó không phải quân lương, mà là trước khi lên núi Thông Bái, anh ta đã đặc biệt lấy từ kho ngầm Lương Sơn ra một lô mãnh hỏa du và linh kiện của thuyền mẫu. Anh ta đã tính toán từ sớm sẽ xử lý một trận tại núi Đồng Bái này. Các mẫu thủ trên vách đá chịu trách nhiệm phong tỏa đường lui. Mãnh hỏa ở lối vào sẽ chịu trách nhiệm chặn đường lối ra. Một khi ra tay, dẫn người của Trương Quang Phủ vào hẻm núi. Chúng ta chặn đứng hai đầu, đóng cửa dạy dỗ cún. Mà tướng đã rõ. Hừ, thằng bé này giống hệt ông nội nó, sinh ra đã biết điều binh. Số lương thực Lý Sung giấu ở vách ưng tùy đủ cho 800 người ăn trong một tháng. Đúng là một trò cười. Đợi người của Trương tướng quân tới xử lý xong, số lương thực này chính là món quà ra mắt của ta. Bùi tướng quân, còn bao xa nữa? Sắp rồi, vượt qua sườn núi phía trước là tới. Tới nơi rồi thì các người đều bay màu hết thôi. Mãnh hỏa du. Anh rể, mua lương thực là giả, mua gạo mới là thật. Lăng Nha Vương, ngài định làm gì vậy? Ta phụng mệnh phụ vương tới vận chuyển lương thực. Diễn cũng giống đấy chứ. Tiếc là cái bản mặt của ngươi chẳng đáng một xu ở cả hai giới đâu. Mảnh vải ngươi gửi đi ta đã giúp ngươi sửa lại 2 chữ rồi. Ban đầu là vách ưng tùy trước khi trời sáng, giờ đã đổi thành giờ chiều tối nay. Ngươi có biết hành vi này có nghĩa là gì không? Cái gì? Nghĩa là phục binh của Trương Quang Phủ vẫn chưa tới, mà ngươi thì đã bị thiêu thành một nắm cho bụi rồi. Chờ chút. Con cái lão phu gả cho ngươi 10 năm qua, lão phu luôn xem ngươi như nửa đứa con trai mà đối đãi. Phụ vương thà mạng. Là Trương Quang Phủ ép con. Hắn nói nếu con không làm nội gián thì sẽ xử lý cả nhà con. Triệu Tư Mã đã theo lão tử 20 năm. Hắn là đồng đội của ngươi, là huynh đệ của ngươi. Ngươi ngay cả hắn mà cũng xuống tay được. Ta không thể giữ ngươi lại nữa. Cha ơi, xin cha tha cho con lần này thôi. Sai lầm lớn nhất đời lão tử là nhìn lầm người. Ngươi xuống dưới đó mà tạ lỗi với Triệu Tư Mã đi. Phụ vương, dọn dẹp xong rồi. Chẳng bao lâu sau, trên đường núi ngoài hẻm núi lấp lánh ánh lửa, nối thành một dải. Phó tướng của Trương Quang Phủ dẫn theo 500 tinh binh, theo ước hẹn tới phục kích. Diên Bình dẫn theo nỗ thủ ẩn trong màn đêm và sương mù, luân phiên phản phục kích trên đường núi. Binh mã của Trương Quang Phủ lâm vào thế bí. Trên đường núi quân lính tháo chạy tan tác, tàn quân hỗn loạn thành một đoàn, xô đẩy lẫn nhau, bị thương gần 3 phần. Bùi Thủ Đức đúng là đồ phế vật. Thằng nhóc Lý Sung kia còn khó đối phó gấp 10 lần cha nó. Báo tin về Lạc Dương, nói tàn dư của Việt Vương đang ngoan cố chống cự. Quân ta đang tiến đánh từng bước chắc chắn. Ngoài ra truyền lệnh xuống, từ ngày mai bằng mọi giá phải vây chặt núi Đồng Bách cho ta. Một khe hở cũng không được để lại. Lão tử không tấn công lên núi nữa, không vây cho bọn chúng hẹo hết thì coi như ta thua. Đại vương, Trương Quang Phủ bắt đầu tăng binh vây núi ở vòng ngoài, vận chuyển ngựa tốt, cỗ ngang và giáo sát vào núi Đồng Bách. Hắn thiết lập trạm canh gác tại mỗi nguồn nước, ngay cả những khe hở nhỏ nhất cũng bị bịt kín. Xem ra là muốn vây cho chúng ta đang xuất hết trên núi này. Đây là số mệnh của quân Việt. Dã chiến không thắng được, sông bừa chỉ có nước ra đi. Nhưng ta cũng không đến đây để ra đi mãi mãi. Đêm qua thu giữ được bao nhiêu đồ. Trên người Bùi Thủ Đức tìm thấy lệnh bài thông hành mà Trương Quang Phủ đã đưa cho hắn trước đó, còn có một đạo ám hiệu chúc phù chưa kịp hủy bỏ. Hai thứ này, nếu phối hợp với quân lệnh giả truyền theo quy củ, đủ để điều động một chốt canh nào đó ở vòng ngoài trong một thời gian ngắn rồi. Vậy là đủ rồi. Đến trạm gác gần nhất của quân đường, tìm lấy một con ngựa giả làm binh truyền tin.
Dùng lệnh bài này, truyền một đạo quân lệnh giả tới tuyến phòng thủ phía nam núi, điều động tuần danh phía nam đi, để hở một lối thoát trong nửa canh giờ. Nửa canh giờ sau đưa phụ vương ta rời đi từ phía nam. Đại vương, vậy còn ngài? Phụ vương, Trương Quang Phủ đã vây chết núi rồi. Số mãnh hỏa du và tên nỏ con mang theo không trụ được lâu nữa. Thương thế hiện tại của người không hợp để hành quân cùng con. Ha ha ha, con đến để từ biệt lão tử sao? Đúng vậy, phụ vương, người phải sống. Sau này còn phải dắt ngựa cho nhi thần vào Trường An nữa. Nói nhảm, dắt ngựa là việc lão lý này hầu hạ con trai sao? Lão tử đời này chỉ dắt ngựa cho cụ nội con thôi đấy. Hả? Ha ha. Ngày hôm sau, trời còn chưa sáng, chủ quân tại chốt phía nam của Nhiên bị quân lệnh giả điều đi. Hơn 600 tàn quân Việt Vương còn sót lại. Dưới sự dẫn dắt của vài lão hiệu úy, men theo con đường núi bí mật mà Diên Bình đã dò được, nhân lúc đêm tối lặng lẽ xuyên qua khe hở của phòng tuyến. Đại vương, Diên Bình, ngươi đưa phụ vương ta đi đường thủy về thẳng Lương Sơn. Vậy còn đại vương? Ta đi con đường khác. Trương Quang Phủ nhận ra ta, chỉ dựa vào trốn chạy thì không thoát được đâu. Nếu ta không thể thoát ra ngoài, hãy đưa thứ này cho thượng quan Thanh Vũ. Hắn biết cách sử dụng thế nào. Phải đưa phụ vương về Lương Sơn an toàn. Đây là quân lệnh. Thằng danh con này, mọi việc phải cẩn trọng, đừng có cậy mạnh. Lão tử ở Lương Sơn đợi con khải hoàn. Lý Sung đưa mắt nhìn theo bóng lưng người cha già, biến mất trong bóng tối của hẻm núi, sau đó dẫn theo 37 khinh binh còn lại, tiến về phía một sườn núi khác. Lang Nha Vương, Trương Mỗ đã đợi ở đây 3 ngày rồi. Ngọn lửa ở vách Ưng Tùy đó đốt đẹp lắm. Tiếc thay, ánh lửa cũng đã cho cả vùng núi này biết vị trí của ngươi, nên ngài cố ý thả phụ vương ta đi, để đợi lúc ta lẻ loi một mình sao? Lão già Việt Vương đó sớm muộn cũng qua đời thôi, không đáng để bản tướng đích thân truy đuổi. Ngươi thì khác, ngươi còn sống thì Thái hậu ăn ngủ không yên. Ha ha ha, ngươi giỏi điều binh lắm sao? Ngươi giỏi điều binh thì có tác dụng gì chứ? Ngươi nói gì?